Một nhóm bạn trẻ trong khi đi vào một thang máy của một khách sạn để đến nơi họ cần đến, nhưng ngược lại, nó không hề đưa họ đến nơi họ muốn đến. Okay, so it's been doing this for a minute, and there's nothing out there. You need to hit that gym. 1888 kilograms. What's going on? You wanna Yeah. figure it out? Yeah. Hey, no, that did something. No. Dude, Alarona? I don't know. Leona. What is going on? Are we too heavy? Is there someone there? What the? Mặc dù khung cảnh khi đó hơi rờn rợn, nhưng những gì đang xảy ra có thể giải thích rằng do thang máy bị trục trặc, có thể nó đang bị chạm mạch ở đâu đó. Tuy nhiên, theo báo cáo của các du khách và cả những nhân viên đang làm việc ở đây, vì một lý do nào đó mà thang máy này luôn xảy ra tình trạng khó giải thích này. Nó luôn đi lên tầng 16, một nơi chưa hoàn thiện. Điều đó có nghĩa là nơi này chưa đi vào hoạt động, nên sẽ không có ai ở đây để bấm thang máy đi lên tầng này. Hey, no, that did something. No. Dude, Alarona? I don't know. Leona. What is going on? Vài ngày sau, nhóm bạn này tiếp tục gặp những điều kỳ lạ không thể giải thích khi họ vẫn chọn thang máy để di chuyển. Yo, so this elevator is acting mad weird. We started a few floors up, and Yo. Yo. Did we stop? Are we? Đột nhiên cái thang máy ngừng hoạt động. Hóa ra vào đúng thời điểm đó cả thành phố đều bị mất điện, và tình cờ nhóm bạn này đang ở trong thang máy. Họ đã bị mắc kẹt luôn ở đó. the backup, yeah, there you go. The backup generator's been coming on and off. We've been having the time of our lives. And yeah, we're like cooking alive. Bây giờ thì có một chút may mắn. Khi bị mắc kẹt bên trong thang máy như thế, nhóm bạn vẫn còn một chút ánh sáng từ thiết bị phát điện dự phòng của khách sạn. Nhưng có điều là nó không hoạt động bình thường, khiến ánh đèn bên trong nhấp nháy liên tục như thế. Và dường như lúc bấy giờ bên trong thang máy không chỉ có riêng họ. Xem nha. There you go. I got you. Oh, he's cooking something. What are you doing? Yep. Yep. I gotta pee. Oh, you gotta pee. It's making my bladder. bladder. I gotta pee. You gotta pee. I feel like the rappers. Go. I gotta pee. Oh, yeah. I'm holding my bladder. Yep. I gotta pee. I don't know what else is going on. I gotta pee. It's making me mad. Going like so. I gotta pee. I'm angry like Bowser. Guys, this is probably the worst thing. Ngay dưới chân họ phía trong góc thang máy đang có thứ gì đó nhô lên. Một thứ gì đó nhỏ nhắn nhưng có thể nhìn thấy rất rõ. Tuy nhiên vào thời điểm đó, nhóm bạn không ai nhìn thấy, hoặc cũng có thể do họ không để ý thứ kỳ lạ đang trồi lên ngay phía sau họ như thế. Và sau một thời gian bị kẹt bên trong thang máy, nhóm bạn đã có thể bước ra ngoài, nhưng không phải theo cách mà họ tưởng tượng. We're moving. I know. Thank you. Where are we going? Oh, wait. This is stop. No way. No. That's the same one as before. No way. All right. Một lần nữa cái thang máy tự động di chuyển lên tầng 16. Và mặc dù bị mắc kẹt hơn 1 tiếng rưỡi, nhưng khi cửa thang máy mở ra ở tầng 16, nhóm bạn không ai nói lời nào, nhưng ai cũng hiểu không nên bước ra. Họ thà bị mắc kẹt bên trong thang máy còn hơn bước ra ngoài. Wait. This is stop. No way. No. That's the same one as before. No. Duy có điều họ không hiểu, phải có ai đó gọi thang máy lên tầng 16. Nhưng đó là ai? Vì theo họ được biết, ở đó vẫn chưa đi vào hoạt động. Và điều đáng chú ý nhất là cái thứ đen ngòm đang trồi lên bên trong thang máy này là gì? Đến bây giờ những câu hỏi đó vẫn chưa có câu trả lời. Nếu ai trong số các bạn nhận thấy điều gì đó có thể giải thích được, xin hãy đặt nó dưới phần bình luận. Mình sẽ đọc tất cả. Wait. This is stop. No way. No. That's the same one as before. No. All
Một khoảnh khắc khá kỳ lạ được vô tình ghi lại bởi một nhân viên địa ốc người Tây Ban Nha. Lúc bấy giờ anh đang ghi hình về một ngôi nhà vừa được xây cất trên một khu đất để chào bán. Và trong lúc đi quanh ngôi nhà như thế, tuy camera điện thoại của anh không bắt được gì lạ, nhưng nó có thể thu được những âm thanh không thể xác định này. Amigos, me acaba de pasar algo muy curioso y neta estoy cagadísimo, amigos. Se los juro y perdón por la expresión. Estaba yo grabando unas casas que tenemos y empecé a grabar un video. Luego voy entrando a la casa, voy grabando el otro video. Grabo parte de la sala, me voy hacia la cocina y de repente se me ocurre ver cómo va el video. O sea, si hay una parte que tengo que volver a grabar y todo ese rollo. Y vean lo que acaba de pasar. No es mentira, se los juro que no es mentira. Es algo 100% neta. Así que chequen el video. Như bạn cũng có thể nghe thấy, lúc bấy giờ giọng nói của một đứa bé không biết từ đâu phát ra, nghe rất gần anh ta, giống như đứa bé đang đi theo, bám sát anh ấy vậy. Điều kỳ lạ là trong khi ghi hình, anh ta hoàn toàn không nghe thấy gì xung quanh cả. Chỉ sau khi kiểm tra lại cảnh quay, người đàn ông mới nhận ra giọng nói lạ đó. Không thể giải thích được điều này, nên anh đã đưa cảnh quay kỳ lạ cho mẹ anh cùng xem. En la casa. Mira mi piel. Ngay cả mẹ anh cũng vô cùng ngạc nhiên khi nghe thấy giọng nói đứa bé vang ra từ chiếc điện thoại, vì bà biết rõ không có đứa bé nào ở trong khu vực đang xây cất này cả. Điều khiến cho cả hai mẹ con vô cùng hoang mang, lo sợ, đó là từng lời nói đứa bé kia nói ra có điều gì đó đen tối. Và để giải thích cho cảnh quay kỳ lạ, người đàn ông đã nói như thế này. La neta, de verdad, no les estoy mintiendo. O sea, yo cuando veo ese video me estaba cagando de miedo. Incluso fui a ver a mi mamá que andaba conmigo y le digo, mire, cheque esto. Y no encontramos una explicación. El muchacho que estaba por ahí cerca dijo, no, pues por aquí no hay, no espantan. Dice, haber sido los niños que andan por allá. Pero por muy niños que anduvieran por allá, en la otra casa, se escuchaba aquí. Anh ta nói mình rất sợ khi xem lại cảnh quay đó. Ngay cả mẹ anh cũng không thể giải thích hay có thể đưa ra một suy đoán nào hợp lý cho những gì chỉ vừa mới xảy ra. Vậy theo bạn, điều gì có thể tạo ra những giọng nói không hề mơ hồ kia? Là một cơn gió thổi qua micro, hay cảnh quay này đã qua chỉnh sửa âm thanh, hoặc là một điều bí ẩn có liên quan đến siêu linh? Bạn sẽ là người quyết định. Trong khi một mình đi khám phá vùng đất ít người lui tới, nằm ở trung tâm Park Hill, Oklahoma, một người đàn ông có biệt danh là Penguin đã vô tình ghi lại được một điều gì đó kỳ lạ. Nhưng trước khi đi đến cảnh quay kỳ lạ đó, chúng ta hãy tìm hiểu sơ lược về vùng đất này nhé. Đây là một khu đất rộng lớn tập hợp các tòa nhà kiểu cũ, nơi dành riêng cho các nữ sinh Cherokee. Điều không may là một trong số tòa nhà nội trú đó đã bị thiêu rụi vào năm 1877. Dĩ nhiên là vào thời điểm khám phá nơi đây, Penguin chưa biết về quá khứ đen tối đó. Chỉ sau khi có được những trải nghiệm hơi rợn rợn này, anh ấy mới tìm hiểu về nơi đây. Xem nha. Am I tripping or is there something going on in here? Ô Senhor, em cada um, qual é a minha, e de dar-se sanei.
Detail after moving to Indian Territory, Cherokee Nation set aside 1 acre of ground for ancient church congregation. Moravians, Baptists. Dude, that's so creepy. Why is this? Mặc dù trung tâm đã đóng cửa nhiều năm, nhưng bên trong một khu nhà, một đoạn ghi âm kỳ lạ vẫn được phát ở đó. Lúc này sự tò mò của Penguin đã thôi thúc anh ta phải tìm hiểu xem chuyện gì đang xảy ra bên trong. Và những gì máy quay của anh ta bắt được thật sự rất lạ. Dude, that scared me. I was like, there's someone in there. At Mount Zion Church, where I pastor, we conduct our services in both languages, Cherokee and English. And we have a completely Cherokee audience. Một thứ gì đó bên trong vừa phớt qua ngay trước mặt Penguin. Không riêng gì người trong cuộc, một lượng người xem cũng không thể xác định đó là gì. Họ đoán có thể đó chỉ là sự phản chiếu ánh sáng mà thôi. Nhưng bên cạnh đó có một số ít đoán rằng đó giống như là hình dáng của một cô gái mặc váy trắng. Nhưng còn bạn có nhìn thấy giống họ không? Hay trong suy nghĩ của bạn đó là một thứ gì khác? Hãy đặt suy nghĩ đó dưới phần bình luận nhé. Vào một đêm khuya tầm khoảng hơn 3 giờ sáng, một y tá có tên là Enfer Mero đã vô cùng sốc khi chính mắt anh đã nhìn thấy nhiều điều rất khó giải thích xảy ra bên trong một bệnh viện nơi anh đang làm việc. Anh cho biết đây không phải là lần đầu xảy ra những điều dị thường này. Bất cứ khi nào trực đêm, anh và những đồng nghiệp cũng được ít nhất một lần nhìn thấy những điều khó tin nhưng vẫn đang xảy ra này. Sau khi xem được những cảnh quay đặc biệt này của Enfer Mero, một số người không thể xem đó là điều có thật. Họ tin những gì xảy ra chỉ là sự trùng hợp, rất có thể do những con vật nào đó đang chạy trong bệnh viện để tìm thức ăn, loài chuột chẳng hạn. Và thay cho câu trả lời cho tất cả sự hoài nghi, người đàn ông tiếp tục chia sẻ thêm một cảnh quay khó giải thích hơn. Lúc bấy giờ vì cần lấy một số thứ nên Enfer Mero đã có đi đến một khu vực để các dụng cụ y tế chuyên dụng. Và khi đến đây, một sự kiện kỳ lạ đã thu hút sự chú ý của anh ta. Quả thật rất khó để có một câu trả lời chính xác cho những gì đang xảy ra bên trong bệnh viện này. Ngay cả Enfer Mero cũng không dám khẳng định những sự di chuyển kỳ lạ này có liên quan đến siêu nhiên huyền bí hay không. Đơn giản vì chúng kỳ lạ và luôn xảy ra bất ngờ, nên anh muốn ghi lại và chia sẻ với cộng đồng để cùng nhau tìm ra câu trả lời. Những sự di chuyển vô định này là do đâu? Vào ngày 8 tháng 5 vừa qua, một gia đình nhỏ đang sống ở California đã có chia sẻ một cảnh quay an ninh ghi lại một sự kiện mà với họ nó rất lạ.
Như bạn có thể thấy, khi đó trong phòng khách có một người đàn ông đang ngồi làm việc và có cả một con chó đang nằm trên ghế sofa. Và khi sự kiện được cho là kỳ lạ xảy ra, không riêng gì người đàn ông mà cả con chó đang nằm trên ghế này, nó cũng có những phản ứng kỳ lạ. Và cũng chính chi tiết nhỏ này đã khiến cho cảnh quay trở nên khó hiểu hơn. Bây giờ để hiểu ra mọi chuyện, bạn cần biết chi tiết quan trọng sau đây. Gia đình này có nuôi vài chú chó, gồm có Frida, Pepper và Latino. Tất cả chúng đều được họ yêu thương hết lòng. Và có cả chú chó nhỏ Maxi đã không còn trên đời nữa. 1 tháng trước, Maxi, chú chó giống Chihuahua, đã qua đời vì tuổi già. Và chú là con chó đầu tiên mà gia đình họ sở hữu, nên rất khó để họ có thể quên được Maxi trong một khoảng thời gian ngắn. Cũng chính vì điều đó nên sự kiện xảy ra bất ngờ sau đây đã khiến gia đình họ liên tưởng đến Maxi. Lúc bấy giờ trời đã xế chiều và không rõ từ đâu trong nhà vang ra những tiếng sủa nho nhỏ của một con chó. Và như một phản ứng tự nhiên, người đàn ông đã xoay người lại để xem có phải con chó ở phía sau mình đang sủa hay không. Nhưng rõ ràng là không phải. Lúc này anh ta trở nên xúc động vì trong suy nghĩ anh chợt nhớ đến Maxi. Đến khi kiểm tra lại cảnh quay an ninh, họ càng tin hơn đó là Maxi. Vì nếu không giải thích như thế, họ cũng không biết tiếng chó nhỏ nhỏ này là của con chó nào. Bởi khi đó trong nhà chỉ còn lại một con duy nhất đang nằm trên ghế sofa kia mà thôi. Họ tin Maxi nhỏ bé đã trở về thăm họ và dấu hiệu để nhận biết là những tiếng sủa thân quen này. Và cũng như hầu hết các video khác, video này vẫn chưa có lời giải. Nhưng còn bạn nghĩ sao về tình huống này? Có phải chỉ là sự ngẫu nhiên hay Maxi thật sự đã trở về thăm chủ? Hãy để lại ý kiến của bạn bên dưới nha. Vì muốn có được những trải nghiệm cực độ nên một người đàn ông có tên là Angelo đã một mình tìm đến một khu rừng được cho là có rất nhiều điều kỳ bí xảy ra. Đợi khi trời tối hẳn, anh ấy tiến vào khu rừng và khi càng vào sâu, Angelo càng thấy rõ sự u ám đáng sợ của nơi đây. Và theo cảm tính, anh ta đã dừng lại dựng trại để bắt đầu làm những điều mà anh ấy đã dự định trước đó. Should something move outside the tent? Okay, I'm gonna end the session for a second, okay? I'm closing off the session. What did I just do? I stopped. I don't see anything. Well, that was weird. It literally walked as it walked. It literally sounded as if... Stacy. What the f was that? Nope, no. That's... I don't know what the hell that was. I don't know if I want to know what the hell that was. What do I do?
Honestly, I think I should probably leave. Yeah, let's, I think I'm gonna do that. Lúc anh ta không đề phòng cũng là khi bên ngoài phát ra những âm thanh không xác định, khiến cho Angelo vô cùng hoảng sợ. Vì không biết mình đang đối diện với thứ gì, nên anh ta quyết định rời khỏi nơi u tối đó. Jack có thể thần hồn nát thần tính, nên ngay khi nghe thấy âm thanh này, người đàn ông đã nhanh chóng rời đi. Nhưng một số người xem lại cho rằng có thể đó chỉ là một con vật đang đi kiếm ăn đêm trong rừng và tình cờ đến gần căn liệu của Angelo mà thôi. Nhưng trên thực tế đó là gì thì cảnh quay này vẫn là một bí ẩn.